chào Việt Nam. So you are going to use the information Holly gave you to increase your sales and share the opportunity with everybody around you, right? Và các bạn có đảm bảo với tôi là các bạn sẽ chia sẻ những cái thông tin mà các bạn nhận được từ Holly để gia tăng cái công việc kinh doanh của mình trong thời gian tới không ạ? Fabulous. Rất tuyệt vời. What I'm going to talk about is what you need to do to build your business. We have the very best products that money can buy. We have aloe vera that's superior to nobody else's aloe vera. And all you need to do is figure out what you need to do to share those fabulous products and the marketing opportunities. Vâng, và chúng ta đã có sẵn những cái sản phẩm rất tuyệt vời. Chúng ta đã có những cái công cụ rất là tuyệt vời. Thì cái việc còn lại là chúng ta đã có sẵn sàng chia sẻ những gì mà chúng ta có được với những người khác để chúng ta có thể xây dựng và phát triển cái công việc kinh doanh của mình. So first of all, we're going to start out with a little video to show that if you work your Forever Living Products business, you have many opportunities of enjoying life the way you choose to do. Và trước khi tôi bắt đầu cái phần chia sẻ của mình thì tôi muốn các bạn thưởng thức một cái đoạn video. Nếu các bạn là một phần của Forever thì chắc chắn là các bạn sẽ có nhiều những cái trải nghiệm, có nhiều cái hoạt động để tham gia và chúng ta sẽ đang tận hưởng cái cuộc sống của mình. Be resolute. That really is what we are going to focus on this year. Being resolute, being focused, being ready to build your business. Cái cụm từ quyết tâm là cái cụm từ mà chúng ta sẽ tập trung trong năm 2019 này. Là một cái cụm từ mà muốn chúng ta có thể tập trung hơn, chúng ta có cam kết và chúng ta chắc chắn sẽ theo đuổi cái mục tiêu của mình. As we start out the new year 2019, what all of us will plan to do is set our goals as to what we are going to achieve. And I hope all of you did set your goals. Thank you so much. All of you did work towards setting your goals so you know what you need to do to take your business forward. Và khi chúng ta bắt đầu năm 2019 thì tôi tin là rất nhiều trong các bạn chúng ta đã đặt ra cái mục tiêu những gì chúng ta sẽ đạt được trong năm 2019 này. Setting your goals, setting objectives, and following through with them are a very important step in building your business. Thiết lập mục tiêu và theo đuổi những cái mục tiêu này là một cái phần rất quan trọng trong cái công việc kinh doanh của chúng ta. You just need 3 or 4 things that you figure out what your needs are and work towards them. You do not need many goals, but find out what you want out of life. Do you want a better car? Do you want a home? Do you want a better education for your children? Whatever your needs are, you have to figure that out. You have to want that, need that, and then you set your goals accordingly. Và chúng ta không cần phải liệt kê ra quá nhiều những cái mục tiêu, mà chúng ta chỉ cần viết ra 3 hoặc 4 dòng những cái điều mà chúng ta mong muốn nhất để chúng ta đạt được. Chúng ta có thể muốn một căn nhà, một chiếc xe, hay là muốn con cái của chúng ta học hành tốt hơn, thì chúng ta hãy cần liệt kê ra và chúng ta hãy đưa ra những cái mục tiêu mà chúng ta khao khát nước, chúng ta mong muốn và chúng ta cần nhất. It is a proven statistic that everybody sets their goals, but come February,
About 80% of the people have already forgotten what their goals are and are not working towards them. Và có một cái sự thật đã chứng minh được rằng là khi chúng ta đặt mục tiêu trong tháng 1 thì tới tháng 2, 80% số đó đã bỏ cuộc, không theo đuổi những cái mục tiêu mà mình đã đặt ra. So all of you need to be that 20% that are still focused on building their goal into February, because the statistics show that by the end of the year, only 8% have achieved what they set out to achieve in January. Và tôi mong là các bạn là trong số 20% còn lại là những người sẽ tiếp tục theo đuổi mục tiêu. Bởi vì với cái con số 20% này vào cái thời điểm cuối năm thì chỉ còn lại 8% mới là những người đạt được cái mục tiêu mà mình đã đặt ra hồi đầu năm. Of course, when we don't achieve our goals, what do? We start making excuses. I'm tired, I got too busy, my children were sick, I needed to go somewhere else, and those are the excuses we make to get away from reaching our goal or even working towards them. Và khi chúng ta đạt được cái mục tiêu, khi chúng ta đặt ra cái mục tiêu thì thông thường chúng ta sẽ đưa ra nhiều cái lý do để chối bỏ cái mục tiêu đó. Con cái bệnh, tôi mệt quá, hay là hệ thống của tôi như thế này. Và khi chúng ta có rất nhiều những cái vấn đề như vậy thì chúng ta sẽ không theo đuổi được cái mục tiêu. Remember, what you can achieve, what your potential is always bigger than your problem. You just need to have the right mindset to be able to get over those difficult days when you don't want to work towards your goal. Và các bạn hãy nhớ một điều là khi những cái mục tiêu chúng ta đặt ra thì chúng ta cần phải đưa ra cái mục tiêu lớn hơn cái lý do của mình, để làm sao mà cái mục tiêu của chúng ta phải giúp chúng ta vượt qua được những cái khó khăn đó. What does resolute mean? We will talk this year, and all of you need to keep in mind, be resolute, be focused. Resolute means admirably purposeful, determined and unwavering. Unwavering means your focus is razor sharp and you are going to stay towards working towards that goal. Và chúng ta sẽ xem được cái định nghĩa của cái từ quyết tâm này là như thế nào. Bởi vì đây là một cái cụm từ mà chúng ta sẽ phải theo đuổi suốt năm 2019. Nó có nghĩa là chúng ta sẽ có cái mục đích rõ ràng đáng ngưỡng mộ. Chúng ta sẽ phải quyết tâm, chúng ta phải cam kết và chúng ta sẽ không nao núng. Cái từ unwavering này có nghĩa là không nao núng. Chúng ta sẽ chỉ nhìn thẳng vào cái mục tiêu của mình và chúng ta sẽ phải đi theo cái mục tiêu đó. Catherine Byrie is a double diamond manager in the business, and she has been working for Forever Living Products for over 20 years. Catherine là một diamond kim cương nhân 2 và cô ấy là một người Đức và hiện đang sống ở Dubai. She has a great business and has a lot of experience, but she realized that she had lost her focus, that she was not being resolute like she needed to be to continue to build her business. Cô ấy đã gắn bó với Forever 20 năm qua và có rất nhiều những cái trải nghiệm rất tuyệt vời, có một cái công việc kinh doanh rất tuyệt vời. Nhưng mà dường như thời gian qua là cô ấy có vẻ giống như là bị mất đi cái phương hướng của mình và cô ấy muốn tái gắn kết, muốn tái quay trở lại với cái công việc kinh doanh này và cô ấy có cái sự quyết tâm để theo đuổi mục tiêu của mình. In January, Forever Living Products Home Office announced a new training called the Accelerate Training, where we invited only about 40 people to come and attend this training, and we would try to work with them to get them refocused and to forget about all the negativity in their life and start to build their business again. Và vào hồi đầu năm là vào tháng 1 ở văn phòng chính có tổ chức một cái chương trình huấn luyện gọi là cái chương trình tăng tốc. Thì cái chương trình này chỉ mới lúc đầu thì chỉ có 40 người tham gia thôi. This training really was for people from supervisor to manager level, so we could get them focused on setting their goals, building their business. But we had a double diamond manager, a diamond manager, and many other people at higher levels attend, along with one person who had only been in the business for 3 months. Và mặc dù chương trình chỉ dành cho các FBO từ cấp bậc giám sát tới quản lý thôi, nhưng mà có rất nhiều FBO cấp bậc rất là cao đã tham gia vào cái chương trình này
có cả những cái người từ cấp bậc kim cương, quản lý kim cương đều cùng tham gia, và họ đã mang tới cùng với một cái khách hàng của mình để tham gia cái chương trình này. This was not a free training. They had to pay for this training, fly over on their own money, and also pay for everything. And yet, these people decided that they needed a push at the beginning of the year so that they could be resolute and they could set their goals and stay focused to work towards them. Và cái chương trình huấn luyện này là một cái chương trình tốn phí, tức là những người nào muốn tham gia đều phải là trả phí để tham gia cái chương trình đó. Nhưng mà họ nói là xứng đáng, bởi vì họ muốn có được những cái chương trình huấn luyện tập trung hơn, giúp cho những FBO tập trung vào cái mục tiêu, theo đuổi cái mục tiêu và đạt được cái mục tiêu đó. Cho nên họ cảm thấy rất là xứng đáng khi tham gia vào cái chương trình này. They all worked towards setting their goals, and what was important was that they shared their goals with the people around them who were also attending the training, because they knew by sharing their goals they would have to continue to stay focused, because if you don't tell people what your goals are, nobody knows whether you achieve them or not. But if you share that what your goals are, you will know that I've told somebody I'm going to do something, and you will work that much harder to do it. Và đến với cái chương trình thì mọi người sẽ cùng chia sẻ với cái mục tiêu. Bởi vì khi chúng ta không chia sẻ cái mục tiêu của mình ra thì không ai biết là chúng ta đã thiết lập mục tiêu như thế nào. Và một mình chúng ta thì âm thầm có đạt được hay không cũng không ai biết. Nhưng mà khi chúng ta chia sẻ với nhiều người cùng biết được cái mục tiêu đó thì họ sẽ tạo động lực và sẽ có thêm cái sự hỗ trợ để cho chúng ta đạt được cái mục tiêu. If you say, I'm going to grow my business and that is my goal, it is not specific enough. You need very specific goals. Và khi chúng ta đặt mục tiêu thì cái mục tiêu đó cần cụ thể hơn. Chẳng hạn như chúng ta nói, tôi cần phát triển cái công việc kinh doanh của mình, thì đó chỉ là một cái câu nói chứ nó không phải là mục tiêu. Vậy thì cái mục tiêu cụ thể đó là chúng ta phải làm như thế nào để chúng ta đạt được cái mục tiêu đó. Và cái mục tiêu đó cụ thể là như thế nào? Cụ thể là làm sao? If you're a manager and you say that I'm going to be a diamond manager at the end of the year, that is not a useful goal. It is not an achievable goal, because you know it would be very difficult to get there. So your goals have to be ones that are specific and achievable. Và khi chúng ta là một quản lý thì chúng ta đặt mục tiêu là cuối năm nay chúng ta sẽ trở thành một diamond manager, thì đó là một cái mục tiêu mà cũng khó mà đạt được. Cho nên là chúng ta khi đặt mục tiêu chúng ta cần cụ thể, và mục tiêu đó phải có thể đạt được mới tạo động lực được cho mình. No matter what you're doing, whether it's Forever Living products or anything else, without goals, without focus, you are not going to be a success. So if you want to be more successful, you want to reach higher levels, please make sure you work towards your goals. Cho dù chúng ta làm công việc kinh doanh Forever hay là bất cứ công việc kinh doanh nào khác thì chúng ta cũng nên có cái mục tiêu rõ ràng. Vì khi chúng ta có được cái mục tiêu thì chúng ta mới dễ dàng theo đuổi, và chúng ta khi theo đuổi được thì chúng ta mới gặt hái được cái sự thành công. Again, like I said, if you know what you want out of life and why you want it, what your why is, I want to reach this goal because my car has broken down and I need a new car. Or I want to send my children to university and I want to be able to pay for it. If you know what you're working towards, it is much easier, because every morning you get up and you say, I have to go to work because I have to get a new car, or I have to help my parents. That will give you the focus you need to keep working towards your goal. Ví dụ như khi chúng ta đặt ra một cái mục tiêu là chúng ta có một chiếc xe hơi mới, bởi vì chúng tôi có một cái xe này đang bị cũ hay đang bị hư hay là như thế nào đó, chúng ta có một cái mục tiêu rõ ràng. Hoặc là khi chúng ta có một cái mục tiêu là chúng tôi muốn có cho con mình được đi vào một cái trường nào đó, chúng ta phải chi trả cái tiền học đó, thì chúng ta có một cái mục tiêu rõ ràng để chúng ta theo đuổi thì nó sẽ dễ dàng để cho chúng ta thực hiện, và chúng ta có cái mục đích rõ ràng. Let me tell you a little story about a meeting I attended, and the speaker was asking us that you are on the third floor of a building, and there is a wire from that third floor of the building going to the next third floor of the building. How many people would walk on that wire or crawl on that wire to get to the other side? Và một câu hỏi đặt ra là khi chúng ta đang đứng ở một cái tòa nhà này và bên kia cũng có một cái tòa nhà, thì chúng ta sẽ làm cách nào để chúng ta
tiếp cận được với cái tòa nhà bên kia, chúng ta sẽ kết nối với cái dữ liệu, chúng ta sẽ kết dây với bên đó hay là bằng cách nào, thì mọi người có thể cho một cái ý kiến được. Everybody was asked, would you do that? And I said no, and most of the people in the room said no. I don't want to be getting on a wire and fall down. I was not interested in doing that. Và mọi người sẽ đề ra một cái giải pháp là chúng ta sẽ leo dây qua đó. Thì tất cả mọi người, với tôi thì tôi trả lời là không. Và tất cả mọi người cũng đều nói là không, tôi không muốn đi bằng cái dây đó qua cái tòa nhà bên kia. Tôi không muốn té xuống. Then he said, look at the window on the other building on the 3rd floor. Your child is out there hanging out of that window ready to fall down. If that is the case, would you crawl across that wire really fast to save your child? Và khi đó thì cái người diễn giả họ sẽ đặt lại cái câu hỏi. Các bạn hãy nhìn vào cái cửa sổ bên kia, con của bạn đang đứng ở bên kia và nó đang chuẩn bị rơi xuống. Thì lúc đó các bạn sẽ làm gì? Thì khi đó cái mục tiêu của bạn sẽ chắc chắn là các bạn sẽ đi về cái hướng đó ngay. Everybody said yes because they knew they had a good reason why they were going to do that. That is what we are talking about in setting your goals, knowing the reason why you're setting that goal so that you can then be excited and motivated to work towards it. Và lúc đó thì tất cả mọi người trong khán phòng đều nói là yes. Thì lúc đó họ đều có cái mục tiêu rõ ràng và họ thấy cái đó là một cái điều đáng làm. Cho nên tất cả mọi người đều đồng ý làm theo cái điều đó. As you build your business in Vietnam, there's also an opportunity for all of you to build a business globally. There's Vietnamese distributors or Vietnamese people all over the world, big communities in California and New York. So if you know people around the world, Forever Living provides you the opportunity to go ahead and tell them and expand your business globally. Và khi các bạn là một cái thành viên của Forever thì các bạn sẽ có cơ hội xây dựng công việc kinh doanh của mình ra toàn cầu. Các bạn sẽ biết đâu đó trong những cái cộng đồng của người Việt của chúng ta ở California hay ở New York hay là ở bất cứ quốc gia nào khác, thì chúng ta hãy mạnh dạn kết nối với họ và chúng ta hãy liên kết với họ để trở thành những công dân của Forever. All achievement, no matter what, what may be its nature, all achievement, no matter what may be its nature or its purpose, must begin with an intense, burning desire for something definite. Đây là một cái câu nói rất nổi tiếng của Napoleon, đó là tất cả những cái thành tựu, cho dù cái bản chất của nó như là gì, cái mục đích là gì, thì đều bắt đầu bằng một cái sự khao khát cho một cái điều gì cụ thể. Có nghĩa là tất cả những cái thành tựu đều bắt đầu từ một cái điều gì đó rõ ràng cụ thể, với một cái khao khát bùng cháy trong mình thì nó sẽ trở thành một cái thành tựu. Okay, now that you have set your goals and you know what your burning desire is, why you have set those goals, why you want to achieve them, what do you need to do next? These are 4 simple things that everybody does, whether you're Catherine Byree, who is a double diamond manager, or whether you're new in the business, everybody needs to work their business. Because remember, this is your business. This is not my business. I have my own business. This is each of your business, and if you work on it, you'll be successful. If you don't, you will not be. The same opportunities are given to these leaders in the front as to each of you. And you can be sitting in the front the next time I come and be the leader that we want you to be. Khi chúng ta bắt đầu một cái điều gì đó thì chúng ta hãy giống như một câu nói này là chúng ta hãy bắt đầu bằng cái sự khao khát bùng cháy trong mình. Và chúng ta sẽ phải, với công việc kinh doanh của mình thì chúng ta sẽ có 4 cái điều cơ bản để chúng ta luôn phải nhớ, luôn phải thực hiện. Cho dù bất cứ chúng ta đang ở bất cứ cấp bậc nào, cho dù chúng ta đang ở rất là cao, thì với những 4 cái điểm này thì chúng ta vẫn phải nên nhớ để chúng ta thực hiện với cái công việc kinh doanh của mình. So you have heard of John and Jane Leach, you've heard of Kim Madsen. What do they do to continue being a success? I'll tell you what they do. Các bạn cũng biết là John và Jane Leach ở Anh đúng không ạ? Họ đã là những cái top FBO của chúng ta cũng là cũng toàn cầu. Nhưng mà họ đã thành công như thế nào thì tôi sẽ nói cho các bạn họ đã làm gì để thành công.
every single day, after they get up, have their coffee, if the kids have to go to school, get that done, then they get down to building their business. Và mỗi sáng thức dậy sau khi uống cà phê xong thì họ sẽ bắt đầu với cái thói quen hàng ngày của họ. They all have a 20 name list, a list of 20 people that they are going to contact each week to tell them about our great products and our business opportunity. Họ luôn luôn có 20 cái danh mục là tên của khách hàng, và mỗi cái danh mục đó là có 20 cái danh mục, và mỗi cái danh mục là tên 20 khách hàng, và họ sẽ nói chuyện mỗi ngày chia sẻ về cái công việc kinh doanh này. So the first 2 hours of the day or 3 hours of the day, depending on you, they start contacting new people, letting them know about Forever, about their business opportunity. Because unless you tell people about it, they may never know and you missed an opportunity to improve somebody's life. Và mỗi ngày thì 2 tiếng hoặc 3 tiếng thì chúng ta hãy sắp xếp để dành thời gian để chia sẻ cái cơ hội với cái sản phẩm này với mọi người. Nếu chúng ta không chia sẻ cái cơ hội này thì mọi người sẽ không biết với Forever, không biết tới cái cơ hội kinh doanh tuyệt vời này. After that time, the next 2 or 3 hours are spent working with their downline, calling their downline, figuring out what the downline needs from them, what help they can give. Then the downline call people that morning like they were supposed to call the people. Were there any issues? Sometimes the downline will call 10 people and nobody would be interested, and the downline is really sad. That is where the sponsors step in to say, look, don't get upset, don't get angry. You will do this. I have done this before. I've been rejected, but look where I am today. We can do this. So you are the support system for your downline, and you need to contact them every single day and work with them. Và 3 giờ đồng hồ tiếp theo thì chúng ta sẽ làm việc với tuyến dưới của mình. Chúng ta sẽ gọi điện và chia sẻ với họ. Bởi vì trong 3 tiếng đồng hồ đầu tiên, cái hệ thống tuyến dưới của chúng ta cũng gọi điện với khách hàng của mình. Thì họ gọi đâu đó 10 khách hàng thì cũng không có ai mà đồng ý để tham gia, thì lúc đó họ rất là buồn. Thì với cái cuộc gọi của chúng ta thì chúng ta có thể kịp thời động viên họ, thì khuyên họ là đừng có buồn, hãy nhìn tôi ngày hôm nay. Thì trước đây tôi cũng gặp như vậy, tôi cũng liên lạc mà không ai đồng ý, nhưng mà ngày hôm nay tôi như thế nào, hãy nhìn vào tôi và hãy xem tôi là tấm gương. Và như vậy thì chúng ta có thể tạo động lực cho tiếng dưới của mình để tiếp tục nâng họ lên. Life is so much easier in contacting people because now we have Skype, we have so many ways where you can get your group together and speak with them. 40 years ago when we started this business, you could only reach people one person at a time. But now you have the world at your fingertips, and through Skype and through, GoToMeetings, you can contact a lot of people. So use the social media to your advantage to build your business. Với ngày hôm nay thì chúng ta có rất nhiều những cái công cụ, những cái mạng xã hội để giúp cho chúng ta. Trước đây thì chúng ta chỉ có thể liên lạc với từng người một thôi. Nhưng mà với các cái công cụ ngày hôm nay thì chúng ta có thể giao tiếp và tiếp xúc với rất là nhiều người. Cho nên chúng ta hãy nên tận dụng những cái công cụ đó để cho chúng ta làm việc và tiếp xúc với nhiều người hơn. The next several hours then are spent on follow-up. So the person I contacted last week or the people I contacted the week before, you cannot forget about them. The person you sold some product to, you cannot forget about them. The person that became assistant supervisor and bought 2 case credits of product, you cannot forget about them. You need to contact them on a constant basis, at least once a week, to let them know that you care about them and you want to know how much they've enjoyed the product, or if they want to buy more, or if they have any questions that need to be answered. Và với một cái đối tượng tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ đó chính là cái việc mà theo dõi, tức là những cái người mà theo với chúng ta, là những người tuyến dưới của chúng ta, là những người giám sát, trợ lý giám sát hay là những giám sát, thì chúng ta đừng có quên họ. Mà mặc dù họ đã gia nhập rồi, họ đã biết rồi, nhưng mà chúng ta đừng có bỏ quên họ, mà phải thường xuyên làm việc, trao đổi và động viên để khuyến khích họ tiếp tục và xác định những cái mục tiêu cao hơn để cùng họ theo đuổi. I was looking at some reports. These are global reports, not specific to just Vietnam. But globally,
what was happening as we brought people into the business, introduced them to the business, and they signed up and became assistant supervisor. How many of those assistant supervisors then go to supervisor? And I was amazed to see how many people we lost out on, because after they bought the first 2 products, 2 case credits, they did not do anything more in the business. Và với kinh nghiệm của tôi thì có một cái danh sách để theo dõi là những người mà tôi đã liên lạc được, tôi đã mời tham gia được và cùng tham gia với tôi, thì bao nhiêu người trong họ đã trở thành giám sát, bao nhiêu người trở thành trợ lý giám sát rồi giám sát, thì sau khi mua 2cc thì họ đã làm gì hay là không làm gì. Thì với những cái danh sách đó tôi có thể theo dõi và tôi đã bỏ qua được những người nào thì tôi có thể xem lại và tôi có thể làm lại với họ để có thể hỗ trợ họ tốt hơn. So you invite an individual to a meeting, they hear about the meeting, they hear about other people's success, they get excited and they buy their 2 case credits and take that product home. Và khi chúng ta mời nhiều người đến với những cái buổi giới thiệu của mình tại nhà hay là ở một nơi nào đó, thì khi đó họ sẽ rất háo hức để họ mua sản phẩm với chúng ta ngay và có thể mua liền 2cc. Vì vậy cho nên là chúng ta có thể thường xuyên tổ chức những cái buổi như thế. The next morning they wake up and their wife says, I need some money to go to the market, I need to buy some food. And they said, oh, I'm sorry, but I spend the money on buying 2 case credits of Forever Living's product and I don't have any money to give to you to buy food for the family for next week. Và khi mà mình tạo động lực xong rồi mình hướng dẫn cho họ, họ háo hức họ mua 2cc, rồi sáng hôm sau thì họ nhìn lại thì chính cha không có tiền để mua đồ ăn thức uống rồi, tại vì mình đã bỏ tiền ra mua 2cc đó rồi. Thì cái làm sao mà tại vì mình quên hướng dẫn họ phải làm gì với 2cc đó. Now, if you do not contact that individual the very next day, tell them I care about you, I want to help you with these products that you bought yesterday. I'll show you how to market them, how to use them. If you do not do that, that person is not going to come back because suddenly they've got this product sitting there, they can't afford to use it all by themselves and they don't know what to do with it. Và chính vì vậy cho nên chúng ta hãy nên gọi điện cho những cái người đó là ngày hôm qua các bạn đã mua của tôi 2cc, thì bây giờ tôi sẽ giúp cho các bạn làm sao để bán được 2cc đó, và tôi sẽ hỗ trợ cho các bạn làm từng bước như thế nào với cái công việc kinh doanh này. Nếu chúng ta không làm cái việc này thì những người đó họ sẽ bỏ chúng ta và chúng ta đã đâu đó mất đi những cái người rất là tiềm năng. This business is built with heart. We have to care about the people we bring into the business. If you're doing this for the money, you are in the wrong business. You will not be successful. But if you're doing this to share the opportunity, to make life better for people around you, the people you introduce the products to, if you're willing to hold their hand as long as they need you to hold their hand and to help them, that is what's going to make you a leader. That is what's going to set you apart from everybody else. Và đây là một cái công việc kinh doanh mà chúng ta sẽ xây dựng bằng cái sự quan tâm của mình dành cho người khác. Nếu mà chúng ta xây dựng bằng tiền thì chắc chắn là chúng ta sẽ không thành công với công việc này. Và chúng ta hãy dành cái sự quan tâm và chúng ta muốn giúp đỡ những người nào đó thì chúng ta mới toàn tâm đồng ý với cái công việc kinh doanh này. It is difficult to bring new people into the business, get them committed to buy the products. So follow-up is a very, very, very critical part about growing your business, because without that, you will not be able to succeed, because people feel you don't care about them, and when they feel that way, then they're not going to want to be a part of this company. Vì vậy cái việc theo dõi là cái việc rất là quan trọng với công việc kinh doanh của mình, để cho chúng ta thấy được, cho những cái khách hàng của mình, cho tuyến dưới của mình thấy được cái sự quan tâm của mình dành cho họ, thì lúc đó họ sẽ có được cái động lực để tiếp tục theo đuổi và tiếp tục gắn bó với chúng ta. And after you've done all that, then you think about yourself and what you need to do, set the things in place for the next day so that you can be prepared when you wake up the next day to be able to do this again. If on your 20 name list you contacted 15 people, you need to add more people to that list so that the next day you know who you're going to contact and start that all over again.
Và khi chúng ta có được tất cả những cái điều đó thì chúng ta sẽ xác định được cái kế hoạch tiếp theo của mình sẽ làm gì. Chúng ta sẽ biết được là ngày mai chúng ta sẽ thức dậy và làm cái gì. Và chúng ta sẽ có được cái danh sách 20 khách hàng và chúng ta có thể liên lạc để duy trì cái công việc. Here is a picture of Rolf Kip, #1 FBO in forever, and he has been the #1 for many years. Và chúng ta sẽ thấy được cái hình ảnh của Rolf Kip. Đây là một cái thủ lĩnh hàng đầu của Forever của chúng ta, và anh đã duy trì cái vị trí hàng đầu này trong nhiều năm qua. What I just covered earlier with you, you're contacting the people, setting your goals, working with your downline, that has become second nature. Just like if you owned a store, you would have to go to the store every day, clear your store, make sure you get inventory, all of that stuff. This is the same thing. This is your business. And Rolf Kip is doing the very same thing we're talking about here, because he is on a daily basis, him and his wife both, on a daily basis, contact the new people, contact the people they've worked with before, contact their downline, set their own goals in place. Day after day, year after year, they are doing something that we are telling you about right now. And for you to be a success, just follow those 4 simple steps. Và mặc dù là một thủ lĩnh đứng hàng đầu của Forever cũng như cả thế giới hiện nay, nhưng mà Rolf Kip vẫn làm những cái công việc rất là đơn giản mỗi ngày. Đó là liên lạc với người mới, làm việc với tuyến dưới, lập kế hoạch, lập mục tiêu, hướng dẫn cho các cái nhân của mình làm sao đạt được cái mục tiêu đó. Và cứ vậy mỗi ngày và qua mỗi tuần, mỗi năm đều như thế. Chính vì vậy cho nên ông đã duy trì được cái vị trí này trong nhiều năm qua. Are you happy with your business and where it is today? How many of you are satisfied where you are and don't have any goals in place for 2019 to improve your business? How many of you are totally satisfied? Có bao nhiêu các bạn ở đây cảm thấy vui với công việc của mình? Có bao nhiêu bạn cảm thấy hài lòng với công việc của mình hiện nay? Các bạn có cảm thấy hài lòng? Các bạn có thấy hài lòng với những cái vị trí hiện tại của mình? Hay là các bạn có hài lòng với cái nơi mà mình bắt đầu, cái công việc của mình kinh doanh bắt đầu như thế nào? Các bạn có thấy hài lòng hay không? Are you satisfied with your business, or do you want to improve your business in 2019? Các bạn thấy hài lòng như hiện tại hay là muốn cải tiến hơn trong năm 2019 này? If you want to improve your business, if you want to make it better, then you have to do things a little bit different from what you're doing today. Because if you do the same thing, you will get the same results and you will not be able to grow and improve. Nếu các bạn muốn thay đổi, các bạn muốn cải tiến hơn trong năm 2019 thì chắc chắn các bạn phải làm gì đó khác hơn hiện tại. Nếu các bạn làm những cái gì như hiện tại thì kết quả cũng sẽ như thế. Cho nên bắt buộc các bạn phải làm điều gì đó khác hơn. Robin Sharma said, small daily improvements over time lead to stunning results. So if you want stunning results, if you want results, you have to take steps to improve what you're doing each and every day. Với cái câu nói nổi tiếng của Robin Sharma là những cải thiện mỗi ngày, những cải thiện nhỏ mỗi ngày thì nó sẽ dẫn tới một cái kết quả thật là lớn lao. You all are familiar with Muhammad Ali, right? Các bạn có thấy cái người này quen không ạ? Muhammad Ali á. Thấy quen không ạ? Did Muhammad Ali step into the ring for his first fight and did he win it? Did he just go in and say, I am a champion, or did he have to work towards getting to be a champion? Mọi người cũng biết đây là vận động viên đúng không? Các bạn có thấy anh vận động viên này không ạ? Anh có thể lên khán đài mà nói là tôi là một nhà vô địch không ạ? Hay là anh ấy phải làm việc, phải lao động cực lực để mới bước lên khán đài và vỗ ngực nói tôi là nhà vô địch không ạ? He said, I hated every minute of training, but I said, don't quit. Suffer now,
and live the rest of your life as a champion. Tất nhiên là anh ấy sẽ không thể nào tự mình nói được mình là nhà vô địch. Anh ấy đã từng nói là tôi ghét mỗi giây phút của cái việc luyện tập. Nhưng mà tôi đã nói với tôi là không từ bỏ, hãy chịu đựng bây giờ để sống một cuộc sống của một nhà vô địch. So do you all want to be champions? Và các bạn có muốn trở thành một nhà vô địch không ạ? Then don't quit, set your goals, work towards them, because each time you face somebody that says no means you're getting closer to somebody saying yes, that they will join your business. And you are learning from each experience, whether it's a positive one or a negative one. So stay focused, no matter how difficult it gets, because that is what champions do. Vậy nếu muốn trở thành một nhà vô địch thì chúng ta hãy quyết tâm, đừng bao giờ từ bỏ và hãy kiên quyết theo đuổi cái mục tiêu của mình và hãy làm việc cực lực hơn để chúng ta trở thành một nhà vô địch xứng đáng hơn. You don't even need to look very far. You've got some great women that are champions in their own rights in Vietnam. Chúng ta không cần nhìn đâu xa, chúng ta có thể nhìn những cái tấm gương này ngay tại Việt Nam của mình. Đây là những người phụ nữ đã đạt được những cái thành quả rất là tuyệt vời tại Việt Nam. The Forbes magazine named these three Vietnamese women as on the most powerful list. Và một cái tổ chức, đó là tổ chức Forbes, đã bình chọn những người phụ nữ này là những người phụ nữ quyền lực nhất Việt Nam trong những năm gần đây. The first one is the CEO of Vinamilk. Và người đầu tiên đó chính là giám đốc điều hành của Vinamilk, Mai Kiều Liên. The second one is the CEO of RE, Refrigeration Electrical Engineering. Và người thứ hai đó là giám đốc điều hành của công ty điện lạnh RE. And the last one is the chairwoman of Seabank. Và người thứ ba đó là chủ tịch của ngân hàng Seabank. Did these people become CEO overnight? Did they just come out of college and say, okay, I'm going to be a CEO? They started at the bottom and worked their way up to the top through hard work and grit. Và những người phụ nữ này không phải một sớm một chiều mà đã trở thành những người quyền lực như thế, mà họ đã làm việc rất cực lực, làm việc từ dưới đáy, họ đã bắt đầu từ dưới đáy và đã vươn lên cho tới ngày hôm nay. Like Muhammad Ali, they set their goals, they worked hard to achieve them, and they're enjoying the reasons and the fruits of their labor now. Và cũng giống như là Muhammad Ali, thì những người phụ nữ này cũng đã thiết lập được cái mục tiêu của họ và đã làm việc thật cực lực để đạt được những cái mục tiêu đó. So, in 2019, if you want to be successful, set your goals, make your plans, and take action. You cannot sit back and say, I will do this tomorrow. You have to take action now. Và nếu các bạn muốn thành công trong năm 2019 thì hãy lập mục tiêu, lập kế hoạch và phải hành động. Chúng ta không thể nào nói là ngày mai tôi sẽ làm, mà chúng ta hãy bắt đầu hành động ngay hôm nay. You have to believe in what you're doing. You have to have faith in yourself. Because without belief and faith, you will not succeed. Chúng ta hãy tin vào bản thân mình, chúng ta hãy trung thành vào những gì chúng ta đặt ra. Và có như vậy thì chúng ta mới đạt được những gì mà chúng ta mong muốn. So I want you all to say that you pledge to succeed in 2019, that you are committed to your business. Và tôi muốn tất cả các bạn ở đây nói là chúng ta sẽ cam kết để thực hiện và đạt được cái sự thành công trong năm 2019 này. Are you ready? Are you going to do this? Are you going to make a difference? Các bạn có sẵn sàng chưa? Các bạn có sẽ sẵn sàng để làm việc này chưa? Yes! Remember, set your goals and share them with people around you so that they can help you and they can also help keep you focused, okay? Remember that part of it, but you have to do that and the 4 steps we have talked about. Và chúng ta hãy nhớ 4 điều mà tôi vừa chia sẻ, và chúng ta hãy thiết lập mục tiêu, bắt tay hành động và chúng ta cam kết với cái mục tiêu đó. Although Rex is not here, he asked me to convey his love and best regards to you.
And he is always anxious. He knows today's the day we are going to be training here. So I have to give him a call this evening and give him a report about how all of you are doing and whether your business is growing, because he is so interested in making Vietnam a success. Và mặc dù Rex không có ở đây, nhưng mà ông ấy luôn muốn gửi những cái lời chào yêu thương đến tất cả mọi người, tất cả FPO Việt Nam. Và tôi là người sẽ phải làm lại cái bản báo cáo gửi cho ông ấy, bởi vì ông ấy luôn quan tâm là các bạn học hỏi gì được từ cái buổi huấn luyện này, rồi tôi sẽ chia sẻ được gì cho các bạn. Ông ấy quan tâm tới rất nhiều cái FPO Việt Nam, vì vậy cho nên ông ấy muốn gửi cái sự yêu thương này đến tất cả các FPO của chúng ta. Very much. Remember, we're all on the same team. In Miss Lee, you have the very best team leader you all could ever find. To her, you're all her children. And no matter sometimes you guys don't do the right thing, but she is always fighting for you to give you a second chance. So you could not have a person better than that leading you. Love her, appreciate her, because she does a lot for you. And we are all there for you and wish you much success. Thank you. Chúng ta là có cả một cái đội nhóm lớn ở đây, và cô Nhi là một người thủ lĩnh rất là tuyệt vời của chúng ta. Vì vậy cho nên chúng ta hãy gửi lời biết ơn đến cô Nhi, vì cô ấy đã mang lại rất nhiều điều cho chúng ta, cô ấy đã tạo ra rất nhiều cơ hội cho chúng ta, và chúng ta sẽ luôn biết ơn cô, và chúng ta sẽ cam kết có được một cái sự kết quả tốt hơn trong năm 2019. Và tôi mong là tất cả các bạn sẽ thành công rực rỡ hơn trong năm 2019. Xin cảm ơn.